chào các bạn, lại là mình đây. Hôm nay mình sẽ giới thiệu cho các bạn cách gấp một máy bay mũi tên bay rất là xa. Đầu tiên là khối giấy mình sử dụng là khối giấy A4, kích thước là 210 x 297. Đầu tiên là các bạn gấp cho mình một cái nếp gấp cỡ khoảng 2,5 phân. Tiếp theo các bạn gấp đôi tờ giấy. Các bạn lật ra và gấp mũi tên cho mình. Lật ra đằng sau, các bạn nhìn cái đầu này, vị trí này. Tiếp theo các bạn vẫn cái mũi tên này lên và điểm gấp là điểm này. Ngược mặt lại mặt giấy và gấp cho mình đường thẳng này song song với mình vào vị trí này. Các bạn đè một tay cái vào đây. Các bạn miết, lưu ý là các bạn chỉ miết tới phần này, còn phần này các bạn kéo phần cánh quạt này ra cho mình. Kéo ra đến khi nào mà cái điểm này hết là các bạn dừng đường này song song với đường này. Các bạn làm tương tự với bên này. Lưu ý là các bạn gập cái phần đầu này xuống. Sau đó bạn gấp cái cạnh này xuống đường thẳng này.
bên còn lại. Các bạn tách ra. Và các bạn bóp bén lên. Ngược lại nhé. Đó, các bạn bẻ xong. Ok, xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở trong những video clip lần sau. Bye bye. Subscribe!